Xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi nhận được tin Hứa Thanh đã từ bỏ việc thích nghi với cuộc sống của người trên núi, Thất Gia vô cùng hài lòng. Đứa trẻ này nhận thức nhanh và quả quyết hơn dự kiến của ông nhiều. Bật mí một chút về Thất Gia, với tư cách là phong chủ của ngọn núi thứ 7, vị cường giả này có tu vi linh tạ cảnh trong truyền thuyết. Đây là cảnh giới trên cả Nguyên Anh. Nhìn khắp năm Hoàng Châu, thậm chí là Nghênh Hoàng Châu ở tầng cao hơn, ông vẫn là đỉnh cao của những đỉnh cao. Vị thế của ông trong tông môn lại càng không hề tầm thường. Lão tổ huyết luyện tử chính là nhạc phụ của ông. Trên bảng truy nã, ông chiếm trệ ở vị trí thứ 2. Trở lại với những diễn biến chính trong tập 24, ngay khi về lại pháp chu của mình dưới chân núi, Hứa Thanh đã hoàn toàn rũ bỏ cuộc sống xô bồ của người trên núi. Hắn bắt đầu tập trung nghiên cứu bộ công pháp sát hỏa thôn hồn kinh dành cho tu sĩ trúc cơ do Tam trưởng lão ban tặng. Công pháp này chủ yếu tập trung vào việc giúp người tu luyện nhanh chóng khai mở các pháp khiếu trong cơ thể. Bước đầu tiên chính là tu luyện ra một loại ngọn lửa đặc biệt gọi là sát hỏa. Đáng nói hơn cả, càng tu luyện sâu, ngọn lửa sát hỏa này sẽ lại càng trở nên mãnh liệt bằng cách rút ra linh hồn của kẻ địch, coi đó như củi lửa để thiêu đốt. Sử dụng pháp lực trúc cơ tạo thành một luồng xung kích cực hạn để oanh khai các pháp khiếu khác. Phương pháp tu luyện này vô cùng tàn bạo nhưng lại cực kỳ trực tiếp và hiệu quả. Thế nhưng, biến số đã xuất hiện ngay từ bước đi đầu tiên, do trong cơ thể Hứa Thanh vốn có hắc tản mệnh đăng, ngọn lửa bên trong pháp khiếu của hắn từ sớm đã biến thành màu đen huyền bí. Sau khi tiêu tốn vài canh giờ để luyện ra một chút sát hỏa, hắn kinh ngạc phát hiện màu sắc của loại sát hỏa này cũng là màu đen. Tuy nhiên, nó vẫn chưa thể sánh bằng hắc hỏa được phản chiếu từ hắc tản mệnh đăng, chỉ là ngọn lửa của mệnh đăng không có hiệu quả thôn vệ linh hồn giống như sát hỏa. Trong khi đó, mối hiểm họa ngầm vẫn đang rình rập, Hứa Thanh không hề quên việc phải tiếp tục trấn áp ảnh tử. Và chính trong lúc dãy dụa kháng cự, một luồng ý thức vô cùng yếu ớt của ảnh tử đã truyền vào trong tâm trí Hứa Thanh 3 từ đầy quỷ dị và mơ hồ: dị chất, tấn thăng, thần tính. Chứng kiến cảnh tượng giận tóc gáy đó, Kim Cang Tông lão tổ ở bên cạnh run lẩy bẩy, chỉ sợ Hứa Thanh sẽ bất ngờ ra tay tiện lão lên đường, bởi vì dựa vào thực lực đáng sợ hiện tại của Hứa Thanh, việc giữ lão lại bên người dường như đã không còn nhiều giá trị nữa. Dưới sự van xin thảm thiết của Du Linh Tử, Hứa Thanh cuối cùng quyết định cứ mỗi nửa năm sẽ tổ chức một kỳ sát hạch cho cả hai. Nhưng thực chất, mục tiêu chính của kỳ sát hạch này vẫn là nhắm vào Kim Cang Tông lão tổ. Xử lý xong chuyện nội bộ, Hứa Thanh chuẩn bị đi tìm Trương Tam sư huynh để xem y và đội trưởng đã trúc cơ thành công trở về hay chưa, sẵn tiện tu sửa lại chiếc pháp chu của mình. Hoàn tất mọi việc, hắn sẽ tiến thẳng ra Cấm Hải để liệp sát hải thú, dùng sát hỏa thôn hồn kinh thiêu đốt hồn phách của chúng để trợ lực mở rộng pháp khiếu. Thế nhưng, ngay khi vừa bước tới Vận Thân Ti, một bầu không khí khác lạ đã bao trùm. Hứa Thanh bắt gặp Trương Tam và đội trưởng, cả hai vẫn mặc chiếc hắc bào quen thuộc thời ngưng khí, tuy đều đã đột phá lên trúc cơ, nhưng họ lại chủ động thu liễm, che giấu khí tức vô cùng hoàn hảo. Đội trưởng nhìn thấy Hứa Thanh khoác trên mình chiếc tử bào nổi bật thì lập tức lên tiếng cảnh báo: "Đệ không thấy trên núi chẳng có mấy ai thể mặc tử bào sao? Những kẻ thực sự tập trung tu luyện đều đang náu mình dưới chân núi cả đấy. Ở dưới núi này hành sự hay làm bất cứ việc gì cũng kín kẽ và thuận tiện hơn nhiều." Đội trưởng còn nói với Hứa Thanh rằng có lẽ trước đây hắn đã từng chạm mặt tu sĩ trúc cơ rồi mà không hay biết, bởi lẽ những cao nhân này không rảnh rỗi mà cứ bay lượn phô trương khắp nơi trong thành trì. Nghe lời này, Trương Tam cũng phải cảm thán rằng giờ đây cả ba người họ đều đã bước vào cảnh giới trúc cơ, cảm giác chân thực đến mức ngỡ như cách một thế hệ. Đội trưởng cũng nhân cơ hội này mỉa mai Đinh Tiêu Hải, hắn ở Nhân Ngư Đảo liều mạng tàn sát địch như vậy, không ngờ vừa nhận được phần thưởng tông môn ban cho trên núi thì bọn ta đã trúc cơ xong xuôi mất rồi. Đột ngột, bầu không khí trùng xuống khi đội trưởng tiết lộ thêm một thông tin vô cùng hệ trọng và đáng sợ. Cuộc hải chiến cam go giữa bọn họ và Hải Thi tộc vẫn chưa hề đi đến hồi kết. Chỉ khi Hứa Thanh và Trương Tam nhanh chóng đột phá đạt tới Huyền Diệu Thái thì mới có đủ tư cách cùng y thực hiện một kế hoạch điên rồ tiếp theo. Nghe đến đây, Hứa Thanh vội vàng hỏi Huyền Diệu Thái rốt cuộc là cảnh giới hay trạng thái thần bí gì. Đội trưởng giải thích rằng chỉ khi khai mở đủ 30 pháp khiếu trong cơ thể thì mới có thể kích hoạt trạng thái huyền diệu. Nó có khả năng kích phát và bùng nổ toàn bộ pháp lực trong tích tắc, giúp thực lực của bản thân tăng vọt lên gấp nhiều lần. Và tất nhiên, đối mặt với một kẻ sở hữu Huyền Diệu Thái, chỉ có thể dùng Huyền Diệu Thái mới mong chống đỡ được. Trận chiến sinh tử đoạt lấy huyết nhục của Châu Anh trước đây của y cũng chính là vì mưu đồ này. Huyết nhục quý giá của một sinh vật mang thần tính như Câu Anh có thể trực tiếp trung khai một lượng lớn pháp khiếu chỉ trong chớp mắt. Và ngay vào thời khắc sinh tử này, đội trưởng rốt cuộc đã kích hoạt Huyền Diệu Thái của bản thân. Ngay lập tức, bên trong cơ thể y tự như đang ẩn chứa một lò lửa khổng lồ rực cháy. Toàn thân thanh niên này tự như hóa thành một vị hỏa thần, kẻ khác chỉ cần nhìn thẳng vào cũng cảm thấy hai mắt nhức nhối như sắp nổ tung. Hứa Thanh đứng bên cạnh cũng lập tức cảm nhận được một luồng áp lực sinh tử nặng nề đè nặng. Hắn có cảm giác đội trưởng lúc này chỉ cần ra tay trong một cái chớp mắt là có thể khiến hắn triệt để tan thành tro bụi. Nhìn theo bóng lưng dần khuất của đội trưởng, khát vọng muốn nhanh chóng đột phá đạt đến Huyền Diệu Thái trong lòng Hứa Thanh đã dâng trào mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Hắn liền vội vàng quay sang nhận lại chiếc pháp chu của mình từ chỗ Trương Tam. Bất ngờ thay, một món quà không tưởng đã được hé lộ. Trương Tam thông báo cho hắn một tin cực vui, đội trưởng đã hào phóng trích một phần huyết nhục Câu Anh của mình để chia sẻ cho hắn. Y đã giúp Hứa Thanh lắp đặt và dung hợp phần huyết nhục thần tính đó trực tiếp lên trên pháp chu, giúp chiếc pháp chu tiến hóa vượt bậc thành pháp thuyền, từ đó nâng cao khả năng sinh tồn của hắn khi đối mặt với vô vàn hiểm nguy ngoài trấn hải.
Hơn nữa, toàn bộ chiếc pháp thuyền đã được bàn tay khéo léo của Trương Tam cải tạo thành hình dáng của một con hải tích khổng lồ, trông không khác gì một sinh vật biển thực sự. Bên cạnh đó, Trương Tam cũng tiết lộ thêm cho Hứa Thanh một bí mật. Nếu đệ có thể đem nó luyện chế thành công tới cấp bậc pháp thuyền trúc cơ bát giai, nó sẽ sở hữu khả năng áp chế trực tiếp huyền diệu thái của đối phương. Nguyên liệu dùng để chế tạo càng quý giá thì hiệu quả áp chế sẽ càng thêm phần mạnh mẽ. Sau khi trở về nơi ở, Hứa Thanh cũng tình cờ gặp lại Hoàng Nham đang tìm hắn để rủ đi hút trứng thú giải sầu. Thế nhưng, cuộc vui chưa kịp bắt đầu thì Hoàng Nham đã hé lộ một tin tình báo động trời. Chiến sự của Thất Huyết Đồng vẫn chưa dừng lại ở đó. Lão tổ Huyết Luyện Tử đã đích thân đột kích thẳng vào tận sào huyệt của Hải Thi tộc và đánh cho lão tổ đối phương trọng thương thảm hại. Rất có thể trong thời gian tới, Thất Huyết Đồng sẽ chính thức khơi mào một trận quyết chiến toàn diện với Hải Thi tộc. Sáng ngày hôm sau, Hứa Thanh bắt đầu hạ thủy ra khơi để đi liệp sát hung thú. Nơi hắn nhắm tới đầu tiên là khu vực sinh sống của bầy xà Cảnh Long mà hắn vốn đã quen thuộc. Tuy nhiên, hiện thực lại tàn khốc hơn nhiều. Sau khi liên tục ra tay sát hại hơn 10 con xà Cảnh Long cấp ngưng khí, pháp khiếu thứ 3 của hắn mới chỉ khai mở được một nửa. Nếu cứ tiếp tục tiến triển với tốc độ chậm chạp này, muốn khai mở đủ 30 pháp khiếu có lẽ phải mất đến nửa năm nữa. Hắn bắt buộc phải tìm cách săn lùng những con hải thú có cấp bậc tu vi cao hơn, và điều đó cũng đồng nghĩa với việc hắn phải dấn thân vào những vùng biển sâu đầy dễ hiểm nguy hơn. Chính ngay trong lúc ngàn cân treo sợi tóc này, từ phía chân trời mặt biển đằng xa, một con cự xỉ xa khổng lồ đang dậy sóng lao thẳng về phía hắn với tốc độ kinh hoàng. Trên thanh đồng cổ kiếm ngự không lơ lửng ngay phía trên con quái thú đó, có một thiếu niên đang đứng sừng sững tự tại. Người này khoác trên mình bộ chiến bào xích sắc đầy kiêu hãnh của Đệ Nhất Phong. Liệu rằng chuyện gì sẽ xảy ra giữa hai người? Kẻ đến là một đồng minh mạnh mẽ hay là một đối thủ sinh tử đáng gờm? Hãy nhấn đăng ký và theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để không bỏ lỡ những diễn biến nghẹt thở tiếp theo nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.